Xin chào các bạn, hôm nay mình làm một cái video giới thiệu cho các bạn là cái hướng đi của đường ống. Thì đầu tiên khi mà mở một cái bản vẽ lên thì chúng ta nhìn thấy rõ là cái hướng ở trên bản vẽ này, đây là hướng Bắc của bản vẽ, đây là hướng chỉ hướng Bắc. Thì đối với các bạn mới làm quen thì khi mà nhìn vào cái bản vẽ này thì rất là rối. Nhiều bạn cũng có ý kiến là hướng dẫn cách bẻ que để thể hiện cái đường ống trên cái bản vẽ. Đó cũng là một cái ý tưởng tốt, nhưng mà theo mình thì các bạn phải nắm rõ được là cái cách làm như thế nào. Thì vấn đề là bẻ que hay không nó rất là đơn giản. Mà bản vẽ bạn nhìn thấy đây nó chỉ thể hiện mỗi hướng Bắc hướng này thôi, nhưng mà thực tế thì cái hướng của nó là nó thể hiện như thế này. Đấy, đây là một cái hệ trục và đây là trục Z, tức là cao độ. Đấy, thì khi mà các bạn đưa cái hệ trục này vào trong cái bản vẽ như thế này thì bạn sẽ nhìn thấy rất là đơn giản. Mình đã gắn cái hệ trục vào trong cái bản vẽ này theo đúng cái hướng của nó luôn. Hướng Bắc là đúng cái mũi tên như trên này, hướng Bắc đây, hướng Bắc đây, rồi đúng cái mũi tên chỉ về phía Bắc đây. Đấy, và hướng đối diện với hướng Bắc là hướng Nam, hướng đây là hướng Đông, đây là hướng Tây. Đầu tiên là mình xét từ cái mặt bích này, mặt phở leng này, từ dưới chỗ điểm roi số 29 này lên đến trên này là đường ống nó đi thẳng, đi hướng lên theo trục Z. Cái đoạn ống này nó đang đi về phía Tây này. Tại cái điểm chỗ này thì là đường ống nó sẽ xoay một cái góc. Tại sao người ta lại vẽ cái vạch này, và có nhiều bạn cũng thắc mắc là ý nghĩa như thế nào. Thì mình giải thích luôn, đây là người ta ký hiệu, tức là cái đường ống này đấy, nó đang chạy theo một mặt phẳng. Tức là từ cái điểm này đến điểm này nó không thay đổi về cao độ, nó chỉ xoay về một cái góc thôi, và nó chạy lệch một góc. Nó vẫn nằm trên một mặt phẳng này, nhưng mà nó chạy lệch một góc. Và cái góc này thì được tính rất là đơn giản. Mình đã làm một cái file Excel sẵn rồi, mình đính kèm trong cái link ở phía bên dưới, các bạn vui lòng tải về. Cái góc này mình sẽ tính tan alpha. Tan tức là đối chia kề. Đối ở đây là 200, kề đây là 925. Các bạn sẽ nhập vào đây, đối 200 kề 925, 925. Thì sau khi nhập xong rồi thì nó tự động nó tính ra đây là góc 12 độ. Như vậy là cái ống này nó chuyển về, dịch về theo cái hướng là Đông Nam, theo cái hướng Đông Nam, một góc là 12 độ. Và đến đây thì nó chạy hướng lên, nó theo trục Z, cao độ nó thay đổi. Đấy. Tiếp theo nó chạy về cái hướng này, đây các bạn nhìn thấy nó chạy về đây, thì cái nó chạy về đây tương ứng với nó chạy về hướng Đông. Đây các bạn nhìn thấy này, nó chạy về hướng Đông này. Đến đây nó có một cái ống nhánh, thì cái ống này nó sẽ thay đổi, nó sẽ chạy xuống là nó chạy theo trục Z. Và chỗ này nó tiếp tục chạy về hướng Đông, và đến đây thì nó chạy xuống. Ok, đây là một cái bản vẽ khi mà mình chưa gắn cái tọa độ, hệ trục tọa độ vào, thì các bạn nhìn thấy rất là khó hiểu. Đối với các bạn mới thì các bạn rất là khó hiểu, không biết hình dung nó như thế nào, không biết nó chạy như thế nào. Thì mình sẽ tiếp tục mình gắn cái hệ trục vào cho các bạn xem. Đây, sau khi mình gắn cái hệ trục tọa độ vào thì các bạn nhìn thấy như trên bản vẽ, đây là một cái bầu 90 độ đi thẳng xuống đây. Thì đoạn spool này, một đoạn ống này
một đoạn ống này nó đi theo cái hướng này, tức là hướng Bắc Nam. Các bạn hình dung nhớ, đây là hướng Bắc Nam, nó đi về hướng Nam, đang đi về hướng Nam. Và tại chỗ này nó xoay một góc 90 độ, tức là nó đi về hướng Đông. Đây, bạn thấy đúng hướng Đông nhỉ? Nó đi về hướng Đông. Và tại cái điểm này nó lại thay đổi, ngay chỗ này có một cái bầu 90 độ nữa, nó lại thay đổi. Đây, nó sẽ đi về hướng Nam tiếp. Đây các bạn hình dung, đây là hướng Nam này. Đây hướng Nam đây, nó lại đi về hướng Nam. Và tại chỗ điểm này người ta vẽ như thế này, người ta gạch như thế này. Các bạn nhìn thấy người ta gạch ngang như thế này á, gạch ngang như thế này, tức là cái ống này nó vẫn nằm trên một cái mặt phẳng, nó không có thay đổi gì cả. Và tại cái điểm này á, thì là nó chỉ có xoay một cái góc theo cái bầu này thôi, cái góc này có 45 độ thôi. Đấy. Tiếp theo các bạn nhìn thấy đây, cái ống chỗ này nó lại đi xuống theo đúng cái hướng của trục Z này, nó đi xuống. Và chỗ này nó lại chạy ra đây, tức là nó đang đi về hướng Tây, xong nó lại đi xuống, và bên này nó cũng lại đi xuống. Đấy, sau khi mà mình gắn được cái hệ trục này vào thì các bạn hình dung rất là dễ. Đây là một cái bản vẽ thứ ba. Ok, mình sẽ gắn thêm cái hệ trục tọa độ vào. Sau khi mình gắn cái hệ trục tọa độ vào, vẫn hướng Bắc là theo cái hướng của bản vẽ trên này. Đấy, vẫn là cái hướng Bắc, chỗ này là cái hướng theo đúng cái hướng bản vẽ này. Thì các bạn thấy là chúng ta sẽ đi phân tích nhé. Đầu tiên là xét cái điểm này, đường ống nó sẽ đi lên, thể hiện chỗ này là đường ống nó vẫn đi theo một cái mặt phẳng, tức là đường ống lên đây nó đi theo một cái mặt phẳng, chứ nó không đi lên hoặc là đi xuống hay là nó đi chéo gì cả. Tại đây thì cái đường ống nó sẽ đi về theo cái hướng là Tây Bắc. Đấy, hướng này là hướng Tây Bắc này, nó sẽ đi về theo cái hướng trên này là hướng Tây Bắc, nó đi về hướng Tây Bắc, nó sẽ lệch một cái góc như thế này, góc chỗ này. Thì cái góc này sẽ được tính là bằng công thức là tan của góc này sẽ là bằng đối chia kề. Mình sẽ nhập công thức vào cái file Excel này. Cái góc này sẽ được tính ra là góc 25 độ, có nghĩa là cái đường ống nó đi lệch so với cái trục đông tây một góc 25 độ, và cái hướng của nó sẽ đi theo cái hướng Tây Bắc chứ không phải là hướng Bắc nha. Không phải hướng Bắc nha các bạn nha, mà nó cũng không phải là hướng Tây nha, mà là hướng Tây Bắc, một góc lệch một góc so với trục Tây Đông là 25 độ. Tiếp theo nó đi đến đây, và chỗ này thì các bạn nhìn thấy chỗ này thì nó đi xuống rồi, đi xuống, và cái ống nhánh này là nó đi về phía Nam, và chỗ này thì nó đi lên thôi. Đây là cái bản vẽ số 4. Ok, sau khi gắn hệ trục vào, các bạn có thể hình dung là người ta gạch như thế này là nó nằm trên một mặt phẳng, tức là cái ống này nó chạy từ điểm này tới điểm này, nó không thay đổi về cao độ, nó chỉ thay đổi về hướng thôi. Và cái hướng này là xác định như thế nào? Hướng này các bạn nhìn đây, hướng này nó sẽ chạy, cái ống này nó sẽ chạy theo cái hướng là Đông Nam, và nó lệch một cái góc so với cái trục Đông Tây này, một cái góc alpha. Thì góc alpha này sẽ được tính bằng công thức là tan, vẫn là tan nha các bạn. Tan chỗ này là cạnh đối là 800, cạnh kề 1724. Các bạn nhập vào đây, đối là 800, cạnh kề là 1724, enter.
thì là nó tính ra cho mình là cái góc tan alpha này là cái góc 25 độ, tức là cái đường ống này nó chạy về hướng đông nam và lệch một cái góc là 25 độ. Ngay tại chỗ này là một cái góc 25 độ. Và đến đây thì nó đi xuống rồi. Đây đi xuống đây, xong rồi nó chạy thẳng theo hướng này, là chạy về hướng đông. Tại điểm này nó chạy lên thì các bạn lại thấy chỗ đây tiếp tục nó có những cái gạch. Thì nó gạch như thế này là nó vẫn thể hiện chỗ đây là một cái mặt phẳng, nó nằm trên một mặt phẳng, nó không thay đổi về cao độ nữa. Nó gạch ngang tức là nó không thay đổi về cao độ. Khi nào mà nó gạch dọc thì lúc nó gạch dọc cái tam giác này xuống thì lúc đó thì nó mới thay đổi cao độ nha. Đây chúng ta sẽ tiếp này. Tại đây nó cũng lệch một cái hướng, nó chạy về cái hướng là Tây Nam. Đây cái ống nó sẽ chạy về một cái hướng là Tây Nam, một cái góc alpha. Góc lệch này so với cái trục Tây Đông này, một cái góc alpha. Và cái góc này thì các bạn rất dễ tính ra ngay là nó bằng 45 độ. Thứ nhất là mình nhìn đây là có 45 độ. Thứ hai là cái góc đây là tam giác vuông cân, nên là cái góc này các bạn tính ngay ra là góc 45 độ. Tức là cái ống này nó sẽ chạy về hướng Tây Nam một góc, lệch một cái góc 45 độ so với cái trục Đông Tây. Đấy, tiếp tục nó sẽ chạy về hướng Tây. Đến đây thì nó chạy về hướng Tây này. Đến đây thì nó thay đổi, nó chạy lên này. Và đến đây thì nó lại tiếp tục nó chạy về hướng Tây này. Và đến đây nó lại chạy xuống. Đấy, xong. Đấy là xong cái bản vẽ số 4 nha. Mình giờ mình chuyển tiếp vào bản vẽ số 5. Sau khi mình gắn cái hệ trục vào, bản vẽ nó sẽ như thế này. Chúng ta tiếp tục phân tích. Tại điểm này, đường ống, cái chỗ này là cái bầu này, nó chạy một cái góc về đây, tức là cái góc Tây Nam, và lệch so với trục Tây Đông một góc alpha. Góc chỗ này các bạn chú ý nhé, chỗ này người ta gạch ngang nhé, tức là cái ống này nó không thay đổi về cao độ, nó đang nằm trên một mặt phẳng, nó không thay đổi về cao độ. Có nghĩa là nó không thay đổi, là nó không, nhìn thì nó có thể là nhìn giống như kiểu là nó đang đi xuống vậy đấy, nhưng mà thực chất là nó đang đi ngang nha. Lệch một cái góc alpha này, và góc alpha này là tính bằng công thức tan là đối chia kề đây. Đối là 224 và kề là 475. Thì cái góc này tính ra nó vẫn là bằng 25 độ. Thì các bạn hình dung là cái ống này nó sẽ chạy về hướng Tây Nam và lệch một cái góc chỗ này so với cái trục Đông Tây là 25 độ. Góc này là 25 độ nha các bạn. Và tới điểm này là cái T đây, thì nó ống đi xuống, chạy xuống đến chỗ điểm này, nó sẽ chạy về hướng đông. Nó sẽ chạy về hướng đông. Đây, hướng đông này, nó chạy về hướng đông. Và tại chỗ cái T này thì nó sẽ rẽ nhánh, một nhánh sẽ đi về hướng nam, đúng đi hướng nam này các bạn này. Đây, đi về hướng nam. Và một nhánh sẽ đi về hướng bắc. Đây, đúng đi về hướng bắc đây. Và tại đây thì nó thay đổi, nó đi xuống. Đây là bản vẽ số 6. Thì cái bản vẽ này nó sẽ có thay đổi về cao độ này các bạn. Tức là các bạn nhìn vào đây, các bạn nhìn thấy đây, nó sẽ gạch dọc như thế này, một cái tam giác, nó vẽ một cái tam giác và nó gạch dọc như thế này. Gạch dọc là thay đổi về cao độ nha. Còn tất cả các tam giác
các bạn nhìn thấy các tam giác nó gạch ngang như thế này là nó chỉ thay đổi về hướng, nó không thay đổi về độ cao. Đấy, các tam giác nó đều gạch ngang như thế này, tức là nó chỉ thay đổi về hướng thôi, nó không thay đổi độ cao nha. Đây, các tam giác này nó gạch như thế này, chỉ thay đổi về hướng và không thay đổi về độ cao. Đây cũng vậy. Đấy, thì tiếp theo mình sẽ gắn một cái hệ trục vào đây. Ok, sau khi mình gắn cái hệ trục tọa độ vào, chúng ta đi phân tích. Đầu tiên, đường ống chạy từ đây, đường ống chạy từ đây là nó chạy theo hướng là Tây Đông, nó chạy theo hướng Tây sang Đông, và đến cái điểm này thì nó thay đổi gạch gạch như thế này là đường ống thay đổi về cao độ, và góc nghiêng này là nó phụ thuộc vào cái bâu số 4 này. Đấy, chỗ này là cái bâu 45 độ, đường ống nó sẽ thay đổi, nó sẽ chạy lên một góc là 45 độ, góc này là góc 45 độ nha. Tiếp theo đường ống nó sẽ chạy về hướng từ Bắc sang Nam, nó chạy về hướng Nam, xong nó thay đổi chỗ này nó ebâu 90, nó sẽ thay đổi, nó chạy về hướng Đông, và chỗ đây có một cái ebâu 90 nữa thì nó sẽ chạy về hướng Bắc, chạy về hướng Bắc. Tới đây các bạn nhìn thấy chỗ này nó có những cái gạch như thế này, gạch sọc như thế này, nghĩa là nó sẽ thay đổi về cao độ, nó thay đổi về độ cao. Và tại đây nó sẽ chạy xuống một cái góc là 45 độ, góc này góc 45 độ, tức là nó đang chạy xuống. Và tiếp tục đường ống nó chạy về đây, cũng chạy về hướng Đông. Đây, đường ống chạy theo đúng hướng này, hướng Đông này. Mình hy vọng là qua 6 cái bản vẽ này thì các bạn đã hình dung ra được cách đọc bản vẽ đường ống như thế nào. Ra cho hướng Bắc như thế này thôi thì các bạn cũng có thể tự tay mình vẽ ra thêm một cái hệ trục như mình vẽ trên này, thì các bạn hình dung, các bạn đọc, các bạn hiểu ra được. Và khi mà các bạn đã hiểu được đường ống nó đi như thế nào thì các bạn không cần phải vẽ que hay là gì đó. Còn thực tế nếu các bạn xem xong cái video của mình này và các bạn vẫn còn những cái vướng mắc thì các bạn vui lòng comment bên dưới. Xin hẹn gặp lại các bạn trong cái video tiếp theo.